Video này Tiên Xanh sẽ hướng dẫn bạn xử lý lệnh khi chúng ta đang gồng lờ theo xu hướng mà gặp những dấu hiệu, những thời điểm hoặc những mẫu hình gây bất lợi. Ví dụ như trong mẫu hình của thị trường vàng, đây là lúc 20 giờ 37 phút tối theo giờ Việt Nam, và bạn biết đó, thị trường sắp mở cửa phiên Mỹ, và khi mà phiên Mỹ mở cửa thì sẽ có những cái biến động rất mạnh. Ngoài ra chúng ta cũng thấy đây là một vị trí có mức giá nhạy cảm khi thị trường đang tiếp cận một vùng cản. Vùng cản này được nối bởi hai vị trí đáy cũ và được kéo dài ra. Thì ở thời điểm hiện tại thì giá đã nhiều lần phản ứng với vùng cản này, và hiện tại thì chưa có cây nến thân dài màu xanh nào đóng cửa ở phía trên vùng cản tại mức giá là 1912, 1913. Và ở đây thì xuất hiện những cây nến thân dài màu đỏ với lực nến thì áp đảo so với những cây nến màu xanh. Vậy thì khi chúng ta nhìn thấy thị trường có những dấu hiệu làm chúng ta lo lắng, hoang mang thì chúng ta nên làm gì? Thì trong video này Xanh sẽ hướng dẫn cho bạn chi tiết cách để chúng ta xử lý lệnh. Đầu tiên các bạn hãy quan sát trên tài khoản của Tiên Xanh. Chúng ta sẽ mở phần mềm MetaTrader lên, và bạn có thể nhìn thấy ở đây là hiện tại Xanh đang có các lệnh mua ở mức giá là 1874, và các lệnh mua này có tổng khối lượng là khoảng 6 lót. Hiện tại thì chúng ta hãy cùng nhau xem xét là sự di chuyển của giá. Nếu mà chúng ta xem xét ở chiều tăng thì rõ ràng là Xanh đang có lời, và những khoản lợi nhuận của Xanh từ mức là khoảng 5 cho đến 6.000 đô la cho mỗi lệnh, và tổng lợi nhuận mà Xanh có thì nó lanh quanh nằm ở mức là 18 cho đến là 20.000 đô. Tuy nhiên là thời điểm này thì Xanh đã có vào lại những lệnh bán, và vị trí bán của Xanh thì cũng nằm cách đó không xa. Ở đây thì mức giá hiện tại của thị trường là nằm ở khoảng dao động 1902, 1903, và vị trí bán của Xanh cũng nằm ngay ở mức là 1903.3. Và nếu mà bạn hãy quan sát sự di chuyển của giá thì các bạn sẽ thấy rằng tại sao Tiên Xanh trước đó có những lệnh mua nhưng không chốt lời đi mà cứ giữ, mà bây giờ lại thêm những lệnh bán xuống, và khối lượng của các lệnh bán này thì có vẻ gì đó là nó không cân bằng với các lệnh mua. Thì cụ thể nếu Xanh mua vào thì 3 lệnh tổng khối lượng là 6 lót, mà bán xuống thì 2 lệnh tổng khối lượng là 8 lót, nghĩa là Xanh đang bán nhiều hơn. Và đáng lẽ nếu mà theo lẽ thường thì chúng ta có thể lựa chọn là cắt bớt một phần lợi nhuận của những lệnh buy và chúng ta có thể giữ một phần. Nhưng mà tại sao ở đây thì Xanh lại bán xuống và mở lệnh, có vẻ gì đó là không hợp lý, thì Xanh sẽ giải thích cho các bạn ha. Đầu tiên là Xanh đang bán ở mức giá là 1893 và Xanh mua ở mức giá là 1874. Chúng ta sẽ cùng nhau mở TradingView để đấu chiếu vị trí vào lệnh của Xanh ha. Mức giá vào lệnh của Xanh là khoảng 1874, là ngay vị trí này, khoảng xấp xỉ vùng này các bạn ạ, 74 ở đây. Rồi, đó là vị trí mà Xanh mua, và giờ chúng ta sẽ cùng nhau nói về vị trí mà Xanh bán. Đó là vị trí Xanh bán ở mức giá là khoảng 1903. Rồi các bạn, ở đây ha, mình sẽ đổi màu vị trí bán là màu đỏ, và vị trí mua sẽ là Xanh sẽ để cái vùng cản màu xanh ha. Đây. Rồi mình sẽ đổi màu là sang màu xanh. Và thì trong trường hợp này thì nếu mà Xanh mua và Xanh bán thì cái hệ quả của nó là gì? Đâu là điều Xanh đang kỳ vọng. Mục đích mà Xanh thực hiện những lệnh mua bán này là Xanh đang muốn giữ lệnh theo xu hướng và giữ cho giá tăng trưởng trong dài hạn, nhưng mà không thể nào tránh khỏi những cái trường hợp bất lợi, giá di chuyển không đúng hướng và Xanh sẽ gặp những cái rủi ro. Vậy thì để tránh việc là chúng ta mắc lợi nhuận cũng như là những cái rủi ro không đáng có vào những thời điểm mà chúng ta không thể nào mà kiểm soát được, ví dụ thời điểm mà tin ra, thời điểm mà phiên Mỹ mở cửa thì giá nó chạy rất là mạnh, và bản thân Xanh cũng không biết chắc được là liệu rằng giá nó sẽ có những hành động gì tiếp theo. Đôi lúc chúng ta chỉ cần ngủ quay một tí thôi ha, ngủ quay một tí, tầm 10 giờ 11 giờ giá nó chạy một phát là chúng ta mất đi hết lợi nhuận. Thậm chí là bạn thấy là mức lợi nhuận của Xanh nó nằm ở 17 cho đến là 20.000 đô, nhưng nó có thể là bốc hơi rất là nhanh sau một đêm. Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể là giữ được cái vị trí vào lệnh? Bởi vì cái mức giá mà Xanh vào lệnh ở đây là mức giá rất là đẹp các bạn ạ. Đây các bạn hãy quan sát ha. Nếu Xanh kéo cái đường màu xanh ra dài ra thì các bạn sẽ thấy rằng đây là một cái vị trí hỗ trợ trên thị trường. Nó được tạo bởi các vị trí đỉnh cũ, và nó nằm ở một cái vị trí có một mức giá tròn, đó là mức giá 1900. Đây sẽ là vị trí bảo vệ cho Xanh rất tốt. Đây, vị trí 1900 sẽ đóng vai trò là một vùng cản, và vùng cản này thì Xanh gọi nó là cản số tròn. Còn mức giá
mà xanh vào lệnh thì sẽ có một cái cản ở bên dưới gọi là một cái vùng cản kỹ thuật ha, một cái vùng hỗ trợ kỹ thuật. Nó sẽ giúp xanh là có một cái bệ đỡ nếu mà trong trường hợp tệ nhất xảy ra thị trường giảm xuống như này, được chưa, thì nó có khả năng nó bật lên. Vậy thì xanh sẽ còn thời gian để xanh có thể là xử lý những tình huống xấu trên thị trường, và có thể là mình sẽ cân nhắc là có nên đặt dừng lỗ hay không trong trường hợp này. Bởi vì hiện tại các lệnh của xanh thì xanh đã xóa dừng lỗ rồi, xanh để dừng lỗ của mình ở điểm entry và không đặt SL xa nữa, xanh kéo hết về điểm hòa vốn rồi. Thì giờ chỉ còn sợ cái là giá nó quanh xuống, nó chạm điểm hòa vốn là mất hết lợi nhuận. Thì giờ xanh sẽ chỉ bằng cách mà xanh xử lý ha. Đầu tiên là bạn đã thấy được là xanh đang có các lệnh sell xuống, và hiện tại thì thị trường nó đã cho những tín hiệu sell. Nhưng mà xanh sell xuống ở đây thì xanh đang kỳ vọng điều gì? Đầu tiên là các bạn hãy quan sát cách mà xanh giao dịch theo những cái hướng mà những người gọi là chuyên môn và những người lâu năm họ xử lý, chứ đừng có quan sát theo cái góc nhìn của những trader mới, hay là những trader chỉ biết chăm vào việc là kiếm được một vài đồng rồi sẽ thoát ra. Không phải, ở đây xanh muốn kiếm được rất là nhiều lợi nhuận theo xu hướng, nhưng mà không phải lúc nào xu hướng cũng ủng hộ mình. Thì chúng ta sẽ xử lý như nào đây? Trước khi mà xanh mở lệnh sell này thì xanh phải quan sát thị trường. Xanh sẽ quan sát, thì để quan sát cho chính xác thì xanh sẽ nhìn ở trên khung thời gian hắc bóng. Thì khi mà xanh nhìn ở trên khung thời gian hắc bóng ở đây thì xanh sẽ thấy rằng đây là một cây nến cho chúng ta dấu hiệu đảo chiều, và đây là cây xác nhận. Chúng ta có hai cây nến đỏ đóng một cây tín hiệu, cây xác nhận này, và sau đó là một cây nến màu xanh thân dài xuất hiện. Nhưng mà ở thời điểm cuối phiên thì nó là rút chân và nó là đóng nến trở thành cây doji. Tiếp tục cây nến hắc bóng thì có phần thân nến màu xanh không vượt khỏi phần rao, và phần giá đóng cửa cây nến màu xanh lúc 16 giờ thì nó cũng chưa hề nằm trên vùng cản. Và cụ thể cái vùng cản này xanh đang nhìn thấy mức giá là 1913, được sao? Nên là nếu mà đây là những cái mẫu hình mà thấy nó bất ổn, rõ ràng lực tăng tuy mạnh ở trước đó, nhưng ngày hôm nay thì có cái dấu hiệu nó không ổn, được chưa? Lực tăng nó có quay trở lại nhưng nó không đủ để chiến thắng và áp đảo. Ngoài ra cái vùng mà xanh đang giữ lệnh là một cái vùng mà giá nó có thể nó điều chỉnh, mà hiện tại cái vị trí điều chỉnh thì chúng ta có thể là chưa đoán hoặc là chưa biết chắc được là nó sẽ điều chỉnh vị trí nào. Đây là lợi nhuận của xanh tuy nó to nhưng nó có thể mất đi rất nhiều. Và bạn biết đó, ngày hôm nay cái mức lợi nhuận cao nhất mà xanh đạt được thì nó lên tới trên 20.000, nhưng mà sau đó thì giá nó hầu xuống này, xanh cũng mất đi một mớ. Nhưng mà để tránh việc chúng ta mất thêm và chúng ta vẫn có khả năng là bình tĩnh để xử lý lệnh thì xanh đã nhanh tay mình vào mình sell. Và cụ thể là xanh đã bán khoảng là 8 lót, 8 lót ở mức giá là 1903, được chưa? Vậy thì bạn sẽ thấy rằng là xanh bán nó sẽ nhiều hơn khối lượng mà xanh mua, đúng không ạ? Nên thị trường nó càng giảm xuống thì xanh sẽ càng có thêm lời, chứ không bị mất đi tiền lời của mình. Đây là trong trường hợp này thì bạn đã thấy rằng là hiện tại là xanh đang làm đúng, nhưng mà câu chuyện là liệu rằng là thêm vài tiếng đồng hồ nó trôi qua thì xanh còn đúng nữa hay không, thì bây giờ xanh sẽ tiếp tục giải thích cho bạn ha. Ở đây là vị trí mà xanh mua, vị trí xanh mua nằm ở đây, mình mua ở đây ha, hướng lên. Thì giả sử từ điểm A đến điểm B xanh đang có lợi nhuận là khoảng 18 cho đến 20.000, đúng không? Thì theo xanh cứ cho là khoảng 20.000 tròn để bạn dễ hình dung ha. Thì giờ nếu mà thị trường nó giảm xuống và xanh sell ở đây thì thị trường nó càng đi xuống thì mức lợi nhuận của xanh nó sẽ lên 21, 22k và nó lên nhiều hơn, bởi vì rõ ràng là khối lượng bán của xanh nó lớn hơn khối lượng mua, đúng không các bạn? Đó, nên là kiểu gì thị trường càng đi xuống thì xanh sẽ càng có lời. Nhưng câu hỏi tiếp theo là nếu mà thị trường quanh lên thì thị trường nó càng quanh lên thì mình nó càng lỗ nhiều hơn. Thì cụ thể có mức lợi nhuận cố định mà xanh nói các bạn là khoảng 20.000 đô. Nếu thị trường nó quanh lên và cụ thể nó quanh lên là 1913 thì có thể là có mức lợi nhuận của lệnh buy. Tổng lệnh buy này nó chỉ còn là 18.000 mà thôi. Tại vì sao ạ? Tại vì là những lệnh buy này nó sẽ tăng lên một chút, nhưng mà những cái lệnh do chiều sell nó sẽ gây áp lực cho lệnh buy và làm cho lệnh buy bị giảm lợi nhuận xuống. Nên là xanh sẽ chấp nhận rằng để mà giữ được lệnh buy ở đây trong cái chiều hướng mà tệ nhất xảy ra thì xanh giữ cái lệnh buy nếu giá nó quay đầu lên thì thay vì xanh có là 20.000 đô thì xanh chỉ có 18.000 thôi. Xanh sẽ không bị lỗ nhiều. Tại vì sao ạ? Tại vì khi mà giá tăng lên thì lệnh buy nó sẽ có lời thêm, còn những cái lệnh sell này nó sẽ có lỗ, được chưa? Nhưng nó lỗ ít, nó sẽ lỗ ít và nó sẽ cào từ từ giá càng lên cao thì xanh mới bắt đầu là bị lỗ nhiều. Nên xanh sẽ cố gắng là mình sẽ đặt dừng lỗ ngắn. Bí quyết ở đây
là khi chúng ta làm hành động giống như xanh á, thì chúng ta sẽ dừng lỗ ngắn mà thôi, đừng dừng lỗ xa, bởi vì càng để dừng lỗ xa thì bạn sẽ càng mất nhiều hơn khi giá tiếp tục di chuyển đúng theo xu hướng và đúng theo những gì bạn kỳ vọng, đó là thị trường sẽ tăng trưởng. Vậy thì chúng ta sẽ đặt dừng lỗ ngắn. Bí quyết ở đây là chúng ta phải có cái điểm dừng lỗ ngắn, mà điểm dừng lỗ xanh nó chỉ nằm ở mức là khoảng 1913, 1914 thì khoảng thôi là xanh sẽ cắt ha. Hoặc là nếu mà nhanh tay thì chúng ta phải đặt là 1910. Rồi, thì đây chính là cái vị trí mà xanh sẽ đặt dừng lỗ ngắn. Mức giá mà xanh sale là khoảng 1903 và mình dừng lỗ là 1910 cho đến là 1913, thì dừng lỗ là từ 7 cho đến 10 giá. Thì ước chừng thì nếu mà cái lệnh mà nó bị chênh là cụ thể là khoảng 2 lót và giá chạy là 7 giá các bạn, 7 đến 10 giá, thì xanh sẽ mất là khoảng 1.700 đô la cho đến là 2.000 đô la. Thì khoảng đó các bạn, 2.000 đô la thì mình ước chừng là mình sẽ mất có thể là trên 2.000 đô la nữa chứ không phải bao nhiêu đâu, mình sẽ mất khoảng trên 2.000 đô la. Thì xanh sẽ lái con số mà lúc mình có lời tối đa là khoảng 20.000, mình trừ cho khoảng là 2 đến 3.000 thì kiểu gì mình cũng sẽ có được là 17.000 đô. Nhưng mà bù lại một cái là xanh sẽ giữ được lệnh nó đi theo xu hướng luôn, và cái vị trí của xanh ở đây và xanh ngủ được rất là ngon giấc, và xanh có thể ngủ được trong khoảng thời gian dài. Còn nếu mà bạn chỉ giống như xanh chẳng hạn là bạn mua lên khoảng 6 lót, bây giờ bạn thấy thị trường sập xuống, bây giờ bạn sợ đúng không ạ? Mà nếu bạn sợ thì bạn sẽ có hành động gì ạ? Bạn sợ thì bạn sẽ chốt, và lỡ mà bạn chốt cái giá tối này nó quanh đầu lên lại thì bạn lại rất là đau khổ, đúng không ạ? Rất là đau khổ, bởi vì bạn lại tao đã có một hành động ngu ngốc thì tao đã chốt lời sớm, và đó chỉ một đợt điều chỉnh mà cuối cùng là tao không ăn được gì. Đấy, nên xanh nói các bạn rằng là trong cái hành động này của xanh ha, là xanh đã sẵn sàng cái tình huống là tệ nhất xảy ra. Bạn có thể nhìn ở đây thì lúc nãy là nhuận của xanh là 17.000, bây giờ lên 18.000, và thị trường nó càng đi xuống xanh có lời nhiều hơn. Và nếu không có gì thì giờ việc của xanh là xanh sẽ xác định cái vị trí mà xanh sẽ chốt lời. Thì xanh dự kiến ha, thị trường sẽ lấy mốc 1900. Bạn hãy quan sát ở đây này, đây là mốc 1900 đúng không ạ? Thì nó tăng lên được là 1911, được chưa? Bạn hãy nhìn đây, nó tăng được 1911. Vậy thì xanh sẽ chốt lời ở đâu ạ? Chốt lời là mình sẽ chốt lời ở khoảng là 1892. Xanh sẽ ước chừng là mình sẽ chốt lời lệnh sale ở khoảng là 1891, 1892, hoặc là xa nhất thì sẽ là 1889. Nghĩa là cái vùng mà xanh ước chừng là mình sẽ chốt lời ở đây. Để xanh mở cái khung thời gian các bạn xem ha. Để xanh mở cái khung thời gian, xanh sẽ chọn khung thời gian là M15. Rồi xanh sẽ kỳ vọng rằng mình sẽ chốt lời ở mức là khoảng đây, chỗ này ha, lanh quanh là 1892 cho đến khoảng là 1889. Đó, thì thị trường nó đi kiểu gì thì xanh vẫn sống được và xanh vẫn sẽ có lời. Và lý do mà xanh vào để xanh sale là bởi vì xanh đã nhìn thấy các tín hiệu bất ổn từ thị trường, nên xanh mới vào xanh sale, và xanh sẽ chờ đợi đúng cái thời điểm, đúng mức giá, kiên nhẫn chờ đợi, chứ không phải là cứ thấy thị trường đảo chiều mình nhảy vào mình sale ngay. Không phải các bạn ạ, mình cứ bình tĩnh và bí quyết của trò chơi là chúng ta bình tĩnh. Còn khi mà giá đã di chuyển đúng hướng rồi thì việc của xanh làm gì tiếp theo các bạn chỉ cần đơn giản đặt dừng lỗ cho lệnh này. Lúc này chúng ta không cần phải đặt ở khoảng là 1910 hay là 1913 nữa, chúng ta có thể đặt thẳng luôn là ở khoảng là 1904, được chưa? Và nếu bạn sợ không sao cả, bạn đừng sợ ha, chúng ta cứ đặt 1904, lỡ mà có sai cũng không mất gì. Bởi vì lúc đó nha, giờ các bạn sẽ hình dung này, nếu thị trường nó chạy từ 1897 nè, nó chạy thẳng lên là 1904 đúng không? Bạn có mắc gì đâu. Thực ra là bạn không mắc gì cả, bạn chỉ hòa vốn lệnh sale và cái lệnh buy của bạn nó sẽ quay trở về lại cái mức lợi nhuận ban đầu. Nên chúng ta đừng có sợ gì quá các bạn ha. Có chăng chúng ta bị mắc là mắc chút tiền phí, nhưng chúng ta rất là thoải mái. Thị trường tăng chúng ta cũng có thể kiếm được tiền, thị trường giảm xuống chúng ta càng kiếm được nhiều hơn. Và nếu mà chúng ta bị mắc tiền thì chúng ta không mắc tiền vốn của mình, chúng ta chỉ mắc một ít tiền lời từ thị trường, mà cái tiền lời này cũng của thị trường mà thôi. Và mục đích của chúng ta là chúng ta mắc một ít tiền lời của thị trường nhưng lái được nhiều tiền lời của thị trường hơn. Bởi vì khi ta giữ lệnh được ở các vị trí tốt thì ta sẽ nuôi được lệnh về lâu về dài. Nên đây là chiến lược mà xin muốn chia sẻ cho bạn. Rồi, Tiến Xanh xin cảm ơn các bạn đã xem video và hẹn gặp lại các bạn trong những phần tiếp theo.